Hello anh em, chào mừng anh em quay trở lại với Prime PC. Trong cái series giới thiệu cái dòng sản phẩm bảng mạch nhúng đến từ Aeon. Thì video tuần trước ấy, mình có giới thiệu qua về cái dòng bảng mạch nhúng up 7000 cực kỳ nhỏ gọn. Tuy nhiên thì các cái cổng kết nối khá là hạn chế, và trong một số cái ứng dụng giải pháp anh em lại muốn các cái cổng kết nối của bảng mạch nhúng phải đa dạng hơn. Đó là lý do vì sao hôm nay mình lên cho anh em một cái dòng sản phẩm bảng mạch Xtreme i14 đến từ nhà Aeon. Và cái dòng bảng mạch này có những cái đặc điểm gì nổi bật thì anh em hãy cùng mình tìm hiểu trong cái video này nhé. Và mình là An từ Prime PC. Nói qua một chút về dòng sản phẩm bảng mạch Xtreme i14 này thì nó được thiết kế theo tiêu chuẩn công nghiệp. Với cái giải nhiệt độ hoạt động lên đến 60 độ C cùng với cái độ ẩm lên đến 90%, giúp cho nó ứng dụng được trong nhiều điều kiện môi trường khác nhau. Và một điều mình khá là ấn tượng bởi vì nó có quá nhiều các cái cổng kết nối, trên một con bảng mạch. Ở đây thì đầu tiên các bạn có thể chúng ta có thể thấy là chúng ta sẽ có một cái cổng cấp nguồn. Đương nhiên rồi, chúng ta sẽ có cổng cấp nguồn với cái giải nguồn một chiều 9 đến 36V. Ở đây chúng ta sẽ có hai cổng USB 3.2 này, một cổng USB 2.0. Bên dưới nó là một cái cổng HDMI. Ở đây chúng ta có tận hai cái cổng HDMI và một cổng DisplayPort. Đó, xuất các cái dữ liệu 4K hoàn toàn là không có vấn đề gì. Với các cái cổng xuất màn hình nhiều và đa dạng như này thì anh em hoàn toàn có thể ứng dụng được các cái bảng mạch này trong những cái giải pháp hiển thị các cái bảng hiệu quảng cáo. Thì nó có thể xuất được ra ba cái màn hình, ra ba cái bảng hiệu kỹ thuật số cùng một lúc với cái độ phân giải là 4K. Đó. Ở đây thì chúng ta sẽ có hai cổng LAN, bên dưới chúng ta sẽ có một cái cổng LAN tốc độ truyền dữ liệu với tốc độ cao lên tới 2.5 gigabit, gấp 2,5 lần so với những cái cổng LAN thông thường. Và chúng ta sẽ có một cái cổng LAN tốc độ 1 gigabit ở bên trên này. Đó. Ngoài các cái cổng kết nối này ra thì ở mặt trước này thì ở bảng mạch này chúng ta sẽ có các cái cổng PCIe mở rộng. Ở đây chúng ta sẽ có đến hai cái cổng PCIe Express tốc độ cao cho các cái chuẩn M2 cho ổ cứng SSD. Ở đây chúng ta sẽ cũng có thêm một cái cổng SATA, chuẩn SATA cho việc cắm các cái ổ cứng SSD. Đó. Và chúng ta sẽ có thêm một cái cổng PCIe chuẩn B-key và chuẩn E-key. E-key này anh em có thể gắn thêm các cái module mở rộng như là Wi-Fi vân vân, Wi-Fi, Bluetooth chuẩn E-key này. Đó. Và ngoài ra thì chúng ta sẽ có hai cái cổng COM RS232 485 cho các cái kết nối các cái thiết bị ngoại vi bên ngoài. Đó. Và đặc biệt chúng ta sẽ có một cái chân pin cho việc kết nối camera nữa. Đó. Rất là hay. Bên cạnh đó là chúng ta sẽ có một cái khay sim 4G. Ví dụ là trong trường hợp anh em phải sử dụng cái bảng mạch này ở các cái khu vực độc lập mà cái việc kết nối dây dợ hay Wi-Fi nó gây khó khăn trong quá trình truyền dữ liệu, thì anh em hoàn toàn có thể sử dụng cái sim này để chúng ta có thể lấy cái dữ liệu 4G một cách nhanh chóng, để kết nối các dữ liệu một cách nhanh chóng. Và ở đây chúng ta sẽ có một cái cổng USB Type-C nữa. Thì cái cổng USB Type-C này thì anh em hoàn toàn có thể xuất ra thêm một cái màn hình nữa. Như vậy là chúng ta sẽ xuất ra tổng cộng được 4 cái màn hình, khá là nhiều đấy. Và ở đây thì chúng ta sẽ có cơ bản trên cái dòng bảng mạch chúng ta sẽ có 40 cái chân pin GPIO này, dùng để
chúng ta có thể lập trình và điều khiển các cái cảm biến kết nối trên mỗi cái chân này. Về sức mạnh xử lý trên cái con bảng mạch Up Extreme i14 này thì nó sử dụng cái dòng chip Intel Core Ultra, một dòng chip embedded của Intel. Chúng ta sẽ có hai dòng chip, đó là dòng Intel Core Ultra 5 và Intel Core Ultra 7. Với cái cấu hình cơ bản nhất được trang bị trên cái con bảng mạch này sẽ là sử dụng cái con chip Intel Core Ultra 5 1235U. Cái dòng chip này chúng ta sẽ có đến 12 nhân và 16 luồng. Số luồng này nó có thể, anh em có thể được so sánh với những cái dòng chip Core i7 cực kỳ là mạnh mẽ hiện nay. Tuy nhiên có một điều đặc biệt là với 12 nhân này thì khi mà nó chạy, nó sẽ không chạy cùng một lúc 12 nhân này, mà nó sẽ chạy theo từng nhóm nhân thực hiện cho từng tác vụ khác nhau. Ở đây mình sẽ chia làm 3 nhóm. Với cái nhóm nhân đầu tiên thì chúng ta sẽ có 2 nhân để xử lý các cái tác vụ nặng với cái tốc độ xung nhịp tối đa lên tới 4.3 GHz. Và tiếp theo chúng ta sẽ có 8 nhân xử lý các cái tác vụ trung bình với cái tốc độ xử lý là 3.7 GHz. Và chúng ta sẽ có 2 nhân xử lý với các cái tác vụ thấp cơ bản với cái tốc độ xung nhịp tối đa là 1.3 GHz. Việc chia các cái nhóm nhân để xử lý từng cái tác vụ như này giúp cho bảng mạch có thể tối ưu được cái hiệu suất sử dụng cũng như là tối ưu được cái điện năng tiêu thụ. Khi mà việc ứng dụng nó trong cái hệ thống nhúng AIoT cần phải hoạt động 24/7 thì việc tiêu thụ điện năng là một cái điều cần thiết và hết sức quan trọng. Ngoài ra thì cái điểm mạnh của cái dòng chip Intel Core Ultra này chính là cái khả năng xử lý các cái thuật toán AI. Khi mà Intel tích hợp thêm vào cái dòng chip này một cái vi xử lý NPU, Intel VPU dành cho AI, vi xử lý dành riêng cho trí tuệ nhân tạo để giúp khai thác cái sức mạnh của AI, kết hợp với card đồ họa Intel Arc mạnh mẽ, khiến cho bảng mạch nhúng Ion Extreme i14 xử lý các tác vụ AI mạnh mẽ hơn. Ngoài ra thì Intel cũng trang bị cái bộ công cụ Intel AI Boost, là một cái công cụ AI tích hợp giúp tăng tốc AI và giảm thiểu tối đa cái thời gian xử lý trên CPU hay là GPU, giúp tiết kiệm năng lượng. Hoặc anh em cũng có thể kết hợp sức mạnh của dòng chip Intel Core Ultra trên bảng mạch nhúng Ion này với cái bộ công cụ OpenVINO. OpenVINO giúp tối ưu hóa các mô hình mạng Deep Learning phổ biến như là TensorFlow, Caffe hay MXNet, giúp cho nó chạy mượt mà trên phần cứng của Intel. Tốc độ xử lý của dòng chip Intel Core Ultra này vào khoảng 30 TOPS, tức là nó có thể xử lý khoảng 30.000 tỷ phép tính trên một giây. Như anh em đã biết thì các cái thuật toán AI xử lý nhanh hay chậm, đưa ra kết quả nhanh hay chậm đều phụ thuộc vào cái con chip tính toán, phụ thuộc vào khả năng của con chip xử lý, có thể xử lý được tối đa là bao nhiêu phép tính trên một giây. Về RAM thì chúng ta sẽ sử dụng cái chuẩn RAM LPDDR5 mới nhất hiện nay. Cái chuẩn RAM LPDDR5 ấy, nó là một cái chuẩn RAM giúp tiết kiệm điện năng tiêu thụ so với cái chuẩn RAM DDR5 trên cái dòng máy tính thông thường. Về hệ điều hành thì đương nhiên rồi, nó sử dụng chip Intel cho nên là nó sẽ hỗ trợ hệ điều hành Windows IoT và hỗ trợ hệ điều hành Linux. Hiện nay thì BrainPC đang phân phối chính hãng dòng sản phẩm Extreme Upward Extreme i14 đến từ nhà Aeon, và anh em muốn sở hữu sản phẩm này một cách sớm nhất cũng như là được tư vấn hỗ trợ về kỹ thuật để lựa chọn những cái sản phẩm bảng mạch phù hợp nhất với những cái giải pháp của anh em, thì anh em hãy liên hệ với BrainPC qua thông tin hiển thị ở phía trên màn hình hoặc click vào đường link ở phía bên dưới phần mô tả. Và anh em có câu hỏi và muốn quan tâm về những cái thông tin nào về cái dòng sản phẩm bảng mạch này thì anh em hãy để lại một cái comment ở bên dưới phần bình luận. Và anh em cũng đừng quên cho BrainPC một like, một subscribe cũng như ấn chuông đăng ký kênh
để không bỏ lỡ những cái video tiếp theo đến từ nhà Premium PC. Xin chào và hẹn gặp lại anh em trong những video lần sau.